Trước khi chúng ta lắp dây cung vào trong miệng bệnh nhân thì chúng ta sẽ cần phải kiểm tra độ dài và chúng ta sẽ cắt bớt những dây cung thừa để tránh nó bị chọc vào môi má, chọc vào phía má. Đầu tiên thì chúng ta sẽ lắp nó vào cái tuýp răng số 6. Chúng ta có thể sử dụng kềm Wenger hoặc kềm gọi là kềm luồn dây để luồn vào. Chúng ta căn chỉnh đường giữa của dây với đường giữa của răng. Chúng ta thường sẽ buộc từ giữa ra hai bên. Đây là cách buộc thun đơn hình số 8. Đây là cách buộc thun đơn hình số 8. Chúng ta sẽ buộc từ trước ra sau và những phần dây thừa phía sau chúng ta sẽ cắt. Chúng ta lại buộc theo hình số 8 như thế này. Để ở những vị trí mà chúng ta muốn được siết chặt hơn và kiểm soát xoay. Chúng ta cũng có thể buộc thun kiểu thun đơn. Kiểu đơn buộc một vòng rồi hình chữ O hình. Việc buộc thun thì sẽ giữ cho cái dây cung được ổn định ở trong cái khe của mắc cài. Chúng ta cũng có thể buộc bằng cái chỉ thép ligature. Chúng ta sẽ cần có sự hỗ trợ của một cái kềm một cái dụng cụ ấn dây để đảm bảo được là cái việc siết dây của chúng ta nó siết cái chỉ thép nó ổn định, cũng như là chúng ta cần phải cái ấn dây để chúng ta giữ cái dây cung được chắc chắn nằm trong cái khe mắc cài. Chúng ta sẽ siết một cách chắc chắn nó không bị lỏng dây, đảm bảo dây cung ổn định trong khe mắc cài. Và chúng ta sẽ cắt dùng cái kềm cắt để chúng ta cắt để lại một đoạn dây khoảng tầm 3 mm và chúng ta sẽ sử dụng cái cây ấn đuôi này để chúng ta ấn vào để che nó đi để tránh nó bị chọc vào môi má của bệnh nhân. Đây, chúng ta sẽ uốn, ta sẽ giữ cái ligature ở xuống dưới cánh mắc cài kết hợp với cái kềm với dụng cụ ấn dây, cái dụng cụ ấn dây. À, để đảm bảo được chúng ta có thể siết chặt và cái dây cung thì sẽ ổn định trong khe mắc cài. Rất đơn giản, cái chỉ thép rất mạnh và có thể đảm bảo được cái việc buộc này. Buộc chỉ thép thì nó sẽ không cần phải thay, nó sẽ không bị không không bị đổi màu. Chúng ta tiếp tục cắt và ấn vào. Luôn luôn phải đảm bảo được là chúng ta sẽ ấn vào. Sau đó thì chúng ta sẽ cắt phần dây cuối cùng bằng mũi khoan, đảm bảo sự trơn tru.